Xin chào chị em và các bạn nhé. Thì hôm nay mình làm cái món chè khoai môn đậu phộng này. Món này á, làm để ăn cũng rất là ngon, hoặc là làm để kinh doanh cũng rất là tuyệt vời luôn chị em các bạn ạ. Đặc điểm cái món chè này á, khi mình ăn cái viên chè á, đằng ngoài nó có cái độ dẻo dẻo, nhưng ăn vào trong cái miếng khoai môn nó vẫn giữ được cái hương vị của khoai môn nên ăn rất là ngon này. Mình kết hợp với cái đậu phộng đó, thì cái viên đậu phộng khi mình đã được rang lên rồi á, mình bọc một ít bột năng vào, mình ăn cái viên đậu phộng rất là thơm, rất là giòn chị em các bạn ạ. Thì bây giờ mời chị em các bạn cùng vào bếp thực hiện cái món chè khoai môn đậu phộng với mình nhé. Thì nguyên liệu thì cũng rất đơn giản thôi chị em các bạn ạ. Chị em các bạn chỉ cần chuẩn bị cho mình một củ khoai môn tầm khoảng mức nửa ký nhá. Và 250g bột năng, một lon nước cốt dừa khoảng 400ml nhé. Nếu chị em các bạn mà không mua cái lon cốt dừa, chị em các bạn sử dụng cái dừa nạo tự vắt thì chị em các bạn sử dụng cho mình khoảng 500ml nhé. 220g đường phèn nhé chị em các bạn. Thì mình sử dụng đường phèn để mình làm chè á, thì khi ăn cái chè nó ngọt dịu hơn. Nếu chị em không thích đường phèn thì có thể sử dụng đường cát cũng được nhá. 3 ống vani, một thìa cà phê muối, 100g đậu phộng rang rồi nhé chị em các bạn, 100ml sữa đặc và một ít lá thơm đây, để lát nữa mình cho vào cho nó thơm nha chị em các bạn. Nếu chị em các bạn mà xem không kịp đó thì chị em các bạn vào trong phần mô tả xem cái thành phần nguyên liệu giúp mình nhé. Mình sẽ để chi tiết ở trong phần mô tả cho chị em các bạn tiện theo dõi luôn. Khoai môn này á thì mình sẽ cắt cái lát khoảng dài khoảng 1 cm nhé chị em các bạn. Sau đó mình cắt ngang lại cái độ dày nó cũng vậy nhá, để khi mình làm cái viên khoai cho nó đẹp. Đấy, mình cắt cái độ dày mức này là được đấy chị em các bạn này. Cái nào mà cái rìa ngoài nó nhỏ quá thì mình bỏ đi nha chị em các bạn. Khoai môn sau khi đã được cắt thành cái hạt vuông thế này rồi á, thì bây giờ mình sẽ đem khoai môn đi luộc nha chị em các bạn nhé. Rồi chị em các bạn cho vào trong nồi cho mình khoảng 1 lít nước nhé. Mình cho vào đây một thìa cà phê muối. Mình sẽ cho cái lá thơm vào đây để mình luộc cho nó thơm nha chị em các bạn. Mình sẽ đun cho nước sôi lên rồi mình sẽ cho khoai môn vào. Khoai môn này thì chị em các bạn luộc cho mình tầm khoảng 4 phút nhé. Mình luộc trên mức lửa trung bình. Thì khoai môn sau khi đã luộc được 4 phút rồi đấy chị em các bạn, thì cái khoai môn nó cũng là vừa mới chín này. Có thể đằng trong nó chưa được chín lắm, nhưng mà mình tắt bếp, mình để đến bếp khoảng 2 phút nữa nhé, để cho nó chín hoàn toàn đó. Thì khi mình ăn cái miếng khoai môn nó vừa này dẻo mà nó lại thơm, nó không có bị mất cái chất của khoai môn nha chị em các bạn. Rồi bây giờ mình vớt khoai môn ra chị em các bạn nhé. Rồi khoai môn sau khi mình đã vớt ra, nó đang còn nóng thế này chị em các bạn này, mình sẽ chia phân nửa cái lượng bột năng lúc nãy là 250g, thì mình chia lấy một nửa, mình cho vào, mình áo cái phần khoai môn này chị em các bạn nhé. Mình chừa lại một nửa để lát nữa mình bọc đậu phộng nhé. Mình cho vào từ từ rồi mình trộn cho nó bám. Thì làm chè này á, chị em các bạn mua cái khoai môn sáp đó, mình làm thì ăn nó thơm và nó dẻo hơn cái khoai môn trắng nhé. Đấy, chúng ta áo cho cái bột năng nó bám đều cái viên khoai như vậy là được rồi chị em các bạn ạ. Rồi bây giờ mình dùng dây, mình rây bỏ cái bột thừa đi chị em các bạn nhé. Cái bột dư này mình giữ lại để lát nữa mình bọc cái đậu phộng luôn chị em các bạn ạ. Rồi chị em các bạn nấu cho cái nước nó sôi hẳn lên rồi mình sẽ cho khoai môn vào nhé. Mình mà cho vào khi nước chưa có sôi đó là cái bột nó tan ra, nó không có bám vào trong viên khoai được nha chị em các bạn. Đấy, mình cho nó vào từ từ á, để cho bột nó không có bị rửa ra ngoài. Đấy, bột năng nó trong lại, nó nổi lên như vậy là được rồi chị em các bạn. Bây giờ mình vớt ra, mình cho vào trong cái thau nước lạnh nhá, làm cho cái bột nó săn lại đó, nó không có bị dính vào nhau nha chị em các bạn nhé. Rồi mình ngâm ở trong này, khi nào nấu chè thì mình vớt ra nhá, mình đừng có vớt ra sớm là nó đông lại, khi mình nấu chè nó đông cứng lại, nó khó làm lắm chị em các bạn. Tiếp theo đây thì mình sẽ đi lấy cái trùng bột năng, và chị em các bạn cho vào trong cái chỗ bột năng này cho mình 2 ống vani nhé. Mình trở lại một ống để lát nữa mình nấu chè xong mình cho vào. Thì để cái bột năng này khi mình nhồi nó không bị chảy ra đó chị em các bạn. Thường á, cái bột gạo, bột nếp á gì mình làm rất là dễ, nhưng bột năng nếu mà mình mà không biết cách làm đó là mình làm nó hay bị chảy ra, nó không thành khối bột được, thì bắt buộc chúng ta phải đi lấy trùng cái bột này chị em các bạn này. Thì bây giờ mình sẽ nấu một ít nước sôi nhé, để mình lấy trùng. Đặc biệt á, làm cái lấy trùng này á, là nước phải thật là sôi, còn nước mà không sôi đó thì mình lấy trùng nó rất là khó, bột nó chảy ra mình không có thể viên lại được nhé. Thì mình lấy từ từ, mình lấy lần muỗng 2 muỗng mình cho vào.
Thì 125 g bột chị em các bạn sử dụng cho mình khoảng 70 đến 75 ml nước sôi là được nhá. Thì tùy vào cái bột cũ hay là bột mới nữa chị em các bạn nhé. Nếu mà bột cũ thì chị em các bạn tăng cái lượng nước thêm một chút nhé. Đến mức này là được rồi chị em các bạn này. Bây giờ mình dùng tay mình trộn cho nó đều nhá. Chứ trộn bằng đũa này nó không có đều được. Để nó khỏi dính đó thì mình thấp một chút dầu ăn vào trong tay đó để mình trộn cho nó dễ. Đấy chị em các bạn nhồi cho cái bột nó dẻo mịn, nó trắng lên như vậy là được nhá. Rồi bây giờ mình sẽ đi bắc một cái nồi nước, rồi mình nặn từng cái viên đậu phộng mình cho vào mình luộc nhá. Thì mình sẽ lấy một ít bột chị em các bạn nhé, làm cho nó tròn lại là được thôi chị em các bạn. Đấy, mình lấy một viên đậu phộng là mình bọc lại thế này, mình cứ lăn lăn nó xíu cho nó tròn lại như vậy là được rồi. Rồi mình sẽ cho vào trong cái nồi nước sôi để mình luộc nhé. Đậu phộng này là chị em các bạn nhớ là rang cho nó thơm lên nhá. Chị em nào mà khéo tay thì làm cái này nó tròn nó đẹp cho mình, cái tay không khéo nên làm cái viên thì to viên thì nhỏ, trông cũng không có được đẹp lắm chị em các bạn, nhưng bảo đảm ăn thì ngon cực kỳ đó. Thế mình nấu cho cái bột năng nó trong mà nó nổi lên như vậy là được rồi chị em các bạn nhé. Mình cũng chuẩn bị một cái tô nước lạnh nhé, để mình vớt cái viên chè này vào trong để mình ngâm cho nó khỏi bị dính nhau như chị em các bạn. Rồi bây giờ mình tiến hành đi nấu chè chị em các bạn nhé. Thì trước tiên thì mình sẽ cho nước cốt dừa vào. Trước khi cho vào thì chị em nhớ lắc cái lon một cái để cho cái nước cốt dừa đó nó tan đều. Với lại khi mình đổ ra nó không bị dính ở dưới cái đáy của cái lon nhá. Tiếp theo thì mình cho cái phần sữa đặc vào luôn. Mình cho đường vào nha chị em các bạn. Vì là mình sử dụng nước cốt dừa lon đó chị em các bạn, cho nên mình cho vào đây thêm 150 ml nước lọc nữa nhá. Cho vào đây một ít lá thơm để nấu cho nó thơm chị em các bạn nhé. Rồi mình bật bếp và nấu cho cái hỗn hợp nước cốt dừa này nó sôi lên nhá. Khi nấu thì mình dùng cái muỗng mình quậy cho nó đường nó tan ra chị em các bạn ạ. Rồi khi cái nước cốt dừa nó sôi lên rồi thì mình cho cái ống vani vào luôn chị em các bạn nhé. Mình cho nó sôi nhỏ nhỏ thôi chị em các bạn, mình giảm lửa để cái nước cốt dừa đừng có để cho nó sôi lớn quá nó mất cái mùi thơm đi nhé. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái khoai môn và đậu phộng vào luôn nhé chị em các bạn. Thì chè khoai môn này chị em các bạn phải nấu với nước nó hơi xanh sánh một xíu nhé. Thì mình sẽ hòa một ít bột năng mình cho vào đây để cho cái nước nó sánh cho nó ngon chị em các bạn ạ. Này, trông rất là ngon luôn đúng không chị em các bạn. Mình nấu cho nó sôi lên một xíu là được rồi chị em các bạn nhé. Khoai mình cũng đã làm chín, với lại đậu phộng thì mình cũng đã làm chín rồi. Rồi bây giờ mình tắt bếp rồi mà mình cho ra để mình thưởng thức thôi chị em các bạn nhé. Món này thì ăn cực kỳ ngon luôn. Bạn nào mà có ý tưởng kinh doanh làm thử cái món chè khoai môn đậu phộng này bán cũng rất là tuyệt vời đấy chị em các bạn. Này, nhìn ngon không? Rồi chè mình đã múc ra từng cái chén đây này chị em các bạn này, trông rất là ngon luôn ha. Thì món chè này chị em các bạn có thể ăn nóng hoặc là ăn nguội đều ngon nhá. Mình có thể thêm một chút đậu phộng vào nữa để ăn cho nó thơm nhé. Rồi bây giờ mình mời chị em và các bạn cùng thưởng thức cái món chè khoai môn đậu phộng nước cốt dừa với mình nhá. Đây mình sẽ ăn cái viên đậu phộng trước xem sao chị em các bạn nhé. Cái đậu phộng này mình ăn ở ngoài cái vỏ thì nó dai, nó dẻo nhá. Ăn cái đậu phộng trong thì nó giòn, nó thơm cực kỳ chị em các bạn ạ. Mình sẽ ăn thử cái khoai môn này. Khoai môn ở ngoài mình bọc một lớp bột năng đó, ăn nó có cái độ dẻo này, ở trong nó vẫn giữ được cái nguyên bản của khoai môn đó, ăn nó thơm, nó dẻo, rất là tuyệt vời luôn. Thì qua cái video này, hy vọng rằng chị em và các bạn có thêm được một cái món chè ngon nhé. Chị em các bạn có thể làm món này cho gia đình thưởng thức, hoặc là bạn nào muốn kinh doanh cái món chè khoai môn đậu phộng cốt dừa này thì làm thử công thức của mình chia sẻ hôm nay nhé. Mình cũng cảm ơn chị em và các bạn đã đồng hành cùng mình trong video ngày hôm nay. Xin chào chị em và các bạn, hẹn gặp lại chị em và các bạn trong những video tiếp theo nhé.